Bạn có tin rằng ngoài kia vẫn còn những sinh vật huyền bí đang ẩn mình trong bóng tối? Từ những ngọn núi tuyết lạnh giá cho đến đại dương sâu thẳm, loài người liên tục bắt gặp những bóng dáng kỳ bí mà khoa học chưa thể chứng minh. Có những sinh vật chỉ xuất hiện trong truyền thuyết, nhưng cũng có những bằng chứng khiến chúng ta phải đặt câu hỏi: liệu chúng có thật sự tồn tại? Trong video hôm nay, Chưa Giải Mã sẽ đưa bạn khám phá 5 truyền thuyết quái vật bí ẩn nhất thế giới khiến bất kỳ ai cũng phải rùng mình. Nhớ xem đến cuối, vì quái vật số 1 chính là cái tên ám ảnh nhân loại suốt hàng trăm năm. Quái vật thứ 5, Chupacabra, sinh vật hút máu dê. Cái tên Chupacabra xuất hiện lần đầu ở Puerto Rico vào những năm 1990. Hàng loạt gia súc trong vùng được tìm thấy chết bất thường. Trên cơ thể có những vết cắn nhỏ, máu bị hút cạn mà không ai biết thủ phạm là gì. Nhân chứng miêu tả một sinh vật lùn, đôi mắt đỏ rực, lưng đầy gai nhọn, di chuyển nhanh nhẹn trong đêm tối. Một số nhà khoa học hoài nghi cho rằng đó chỉ là chó hoang mắc bệnh ghẻ. Nhưng câu hỏi đặt ra là làm sao một con chó có thể hút sạch máu của cả đàn dê chỉ trong một đêm? Đến nay, Chupacabra vẫn là cái tên khiến nông dân ở nhiều nước Mỹ Latin khiếp sợ. Quái vật thứ 4, quái vật hồ Loch Ness ở Scotland. Đây là một trong những bí ẩn nổi tiếng nhất châu Âu và cũng là truyền thuyết sống lâu nhất. Từ thế kỷ 6 đã có ghi chép về một sinh vật khổng lồ xuất hiện trong hồ nước này. Nhưng sự nổi tiếng của Loch Ness bắt đầu từ bức ảnh chụp năm 1934, được gọi là bức ảnh bác sĩ phẫu thuật. Trong ảnh, một cái cổ dài nhô lên từ mặt nước, trông như sinh vật thời tiền sử. Hàng chục chuyến thám hiểm bằng sonar, vệ tinh, robot lặn đã được thực hiện. Họ tìm thấy những tín hiệu lạ, những bóng mờ khổng lồ di chuyển trong lòng hồ, nhưng chưa bao giờ có bằng chứng cụ thể. Người thì cho rằng Loch Ness chỉ là câu chuyện thêu dệt để thu hút du lịch. Người khác lại tin rằng nó có thể là loài khủng long Plesiosaurus còn sót lại sau tuyệt chủng. Cho đến hôm nay, hồ Loch Ness vẫn là điểm nóng thu hút hàng triệu khách hiếu kỳ mỗi năm. Quái vật thứ 3, Yeti, hay còn gọi là người tuyết Himalaya. Đối với người dân Nepal, Yeti là kẻ sống trên núi, một sinh vật khổng lồ cao hơn 2 mét, toàn thân phủ đầy lông trắng, thường để lại dấu chân khổng lồ trên tuyết. Năm 1951, một đoàn leo núi Anh đã chụp được dấu chân bí ẩn trên dãy Himalaya, khiến cả thế giới rúng động. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng Yeti có thể là một loài vượn cổ, họ hàng xa của loài người, vẫn còn sống sót ở nơi hoang vu. Dù vậy, chưa có bằng chứng ADN nào xác thực. Cứ mỗi năm, các đoàn thám hiểm lại lên Himalaya để tìm Yeti, nhưng tất cả chỉ trở về với những câu chuyện rùng rợn và dấu vết mơ hồ. Câu hỏi vẫn còn bỏ ngỏ: Yeti chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng hay thật sự đang quan sát con người từ những đỉnh núi băng giá? Quái vật thứ 2, Kraken, ác mộng của các thủy thủ Bắc Âu. Theo truyền thuyết, Kraken là con mực khổng lồ với những xúc tu dài hàng chục mét, có thể quấn trọn và nhấn chìm cả một con tàu. Những thủy thủ thế kỷ 18-19 đã nhiều lần ghi lại trong nhật ký việc họ nhìn thấy những cánh tay khổng lồ vươn lên từ biển cả, tạo ra những xoáy nước chết chóc. Một số nhà khoa học hiện đại cho rằng truyền thuyết Kraken bắt nguồn từ việc con người chạm trán với loài mực khổng lồ Archaeopteryx, vốn có thể dài hơn 15 mét. Dù là truyền thuyết hay sự thật, Kraken đã trở thành biểu tượng kinh dị của đại dương, được nhắc đến trong vô số sách báo, phim ảnh và cả những cơn ác mộng của thủy thủ. Và cuối cùng, quái vật số 1, người cá. Đây là truyền thuyết xuất hiện trong nhiều nền văn hóa từ phương Tây đến phương Đông. Trong thần thoại Hy Lạp, Siren là những người cá quyến rũ, dùng giọng hát mê hoặc để lừa thủy thủ vào chỗ chết. Ở châu Âu thời Trung Cổ, đã có những ghi chép về sinh vật giống người trồi lên từ biển, với mái tóc dài, đôi mắt buồn, nửa thân dưới là đuôi cá. Thậm chí, ở châu Á cũng có truyền thuyết về những sinh vật tương tự, đôi khi được xem là điềm báo. Có giả thuyết cho rằng người cá chỉ là sự nhầm lẫn, khi các thủy thủ đói khát trên biển nhìn thấy lợn biển hoặc cá heo và tưởng tượng thành hình dáng con người. Nhưng cũng có những câu chuyện kỳ lạ đến mức không thể phủ nhận hoàn toàn. Người cá có thật sự tồn tại hay chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng? Đó là câu hỏi vẫn làm nhân loại tò mò suốt hàng nghìn năm. Bạn tin rằng trong số những quái vật này, cái nào có thật sự tồn tại? Hãy để lại bình luận bên dưới và cùng thảo luận với Chưa Giải Mã. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những bí ẩn tiếp theo. Thế giới ngoài kia còn quá nhiều điều chưa thể lý giải, và đôi khi sự thật còn đáng sợ hơn cả truyền thuyết.